Cú giờ nia gì họ con giờ con dừng chết tốt trong nhà ta xin nợ muốn nó xì lu hậu xì chê tu bự itu tu lo lu tu đa lu tu yao ô lu này nhớ cả xiên lu rồi sẽ hai tia cú ya mô tai mò rồi chúa lo cú chỉ cho bự chế ta mò là cú chân gió chúa cha chúa già qua cú có buồn lo cứ cha chi lu chi li hồng lu neng cho tu tin neng cha về ton đã ha lu neng của chúa tu kia cả chú tu kia cả ha cho phụ tỏ ca của cho pha tỏ lo và bó sẽ chia bao sẽ tua là đê tua thay tê của lu neng nhau ban đi này yeah yeah rồi sẽ hai tia cú ya mô tai mò rồi chúa là cú chỉ cho bự chế ta mò là cú chân gió chúa cha chúa già qua cú có buồn lo mù nhỏ không can du sẽ nhóm Mecca yo Canada lòng du cuca không ai muốn để của nhỏ rồi sẽ hai tia cú ya mô tai mò rồi chúa là cú chỉ cho bự chế ta mò là cú chân gió cha chúa già qua cú có buồn lo nhớ trong sai trong này chỉ cái tên anh cha cho mọi cho chùa nhớ tọ và tọ chế hậu luôn trong Minneapolis thiệt thuộc họ và giờ bị chế cái tim mong sẽ đợi nhớ để nó cũng lúc bây hu và mấy cô giờ sinh giao hậu nhớ luôn trong Minneapolis họ chỉว่าเขาเรียกว่า neighborhood community relations นู่นน่ะ WIXK อีกจุดส่วนเขา program ยาลุ่นตรง Minneapolis แล้วยากูลุ่นตรง Minneapolis เขา program นู่นน่ะเป็นยาชิตาสมมติว่านอนตอนนี้เจ้าเนี่ยว่าจีคือที่นั่งจับพุ่งยืดเฉยเนี่ยแต่ว่าตอนเช้าจุดตรงเราเราที่ยังการได้เราเขาเราใช้ที่เราลงไปชี้ส่วนหลูเสาว่าตัวเนาะเป็นยาชิตาจึงแห่งเจ้า community safety แล้วยาเก๋เนาะก็เขาหูเลยเนาะก็จะส่งhậuอยู่รู้ใจจอที่รุ่นจงนะขอหน่อยอีกขอจึงชอบเปล่าแต่ฉันรู้สิเขาเนี่ยรุ่นจงเนี่ย plus วีให้เตียไปมัวอ้อไปยาน้ำเตายาตาดหล่อว่าเราไปสังเกตจีเจ้าเชียเจ้าเก๋ตัวจังสื่อจูฝึกรุ่นจงเนี่ย plus เทียเก๋ว่ามัวหมู่หล่อชีป้าจังเนี่ยนอจือเทียเก๋เราไม่ไปสังเกตอย่างแต่นู่นนอยนู่นกูไม่ถูกควบชื่อสังจิตจังหัวจันไว้Okay, nhớ到luôn trong Minneapolis này ya tu community thia interagency engagement manager nhớ họ lúc theo họ lúc họ violence preventions họ luôn trong Minneapolis họ health department họ còn những tổ chức hoạt động nó tổ chức hạ cho public là ya the community safety nó innate là công sự hoạt động nó chỉ thà lên ta cũng tu mua ba lì ya tổ công sự hoạt động nó thia ya tổ ba chế lu thia chạy lu cũng ya nu lu ăn kít chỉ cũng mà chạy lu mi cả chỉที่นอเจต่อการต่อเรานะเจเจนมาเตอล้วนคิดที่ตัวมัวป้ามาใช้ล้วนมองได้เคยเรียนแต่ตอนนี้จะเนี่ยว่าจีเที่ยคือที่นั่งชาเสดาจูเราจงเราไปเราเจไปยปีแต่ชินอวีเตียงก็อ้อถึงที่ตัวเราเจไปปีตากาไปชิทัดกูชิทัดตามตอนเราที่นี่ชิทัดตามตอนเราเจนไว้นะเจไปมากูไม่จะหลู่อยู่มัวฟาตัวไปเสดาเลยยาที่จะนูสไปนั่นนะเคยเรียนแต่ตอนนี้เสดา
我找到对我爸我个人做工的时候就那天我找到了真用多把财路的时候就那去打领导welcome to Jen it's an awesome opportunity for us to have you on air with Hmong communities and listeners on air in the city of Minneapolis and everywhere else. This network is people could access it in many different locations. 我就在当间，我跟我说，我叫呢，我路上东叫呢，要路上东叫我是在在到天龙，你要路见用上行，我讲也都或是生多少呢。My question for you, Jan, I want to start with you and then I could do the other piece later on. The first question for you is, can you tell us a little bit about yourself and what your office does, the Office of Violence Prevention? 他个片面是这个都倾贴，这个路头我后来要弄出Minneapolis Violence Prevention。Sure. And thank you for having me here today. Happy to come and talk a bit about the work. So as you mentioned, I am the Community and Interagency Engagement Manager in the Office of Violence Prevention. And the work we do works to break the cycle of violence by preventing it before it happens, intervening at the first sign of risk, and then working to heal after violence happens. Okay. Thank you. Thank you. 但係即係問你問住古一度我就你覺得到係啦，過後嚟就好然後如古一度過後嚟咯，就是把工地啦，冇就好比如這種呢古孬就好 Office of Violence and Prevention， 即係就你古啲到係啦，嗰啲到係啦，古路後嚟有冇把我個是差唔多老把幾啲睇都好咗我幾皮。The city has many departments that are doing good work on the issue of keeping our residents safe. The Minneapolis Police Department, the City Attorney's Office, the Coordinator's Office, the Department of Neighborhood and Community Relations, the Health Department, all of these partners and more are working together on projects related to violence prevention. And the Office of Violence Prevention helps align all of these efforts. And we're focused really on centering community in our efforts around violence prevention. 比如說我諗到路 department 之後我後來跟了冇把咗備成啦，咩備成呢就好咁我幾日升路比我就都正數呢就好輪同 Minneapolis City Attorney Office, Coordinator's Office, Department of Neighborhood and Community Relations, 啲 Health Department 啲我諗到咗啦講地我嘅那麼把我咁我幾啲睇都好幾我呢我陪路好緊我 Office of Violence Prevention 那麼把抽得我哋我我了個需求冇我嘅個大啲那麼把做好咗這種。Jen, last summer, the City Council of the City of Minneapolis passed a resolution committing to creating a transformative new model for cultivating safety in Minneapolis. Can you tell us more about this work? Jen, Lu Sean Lu Shaw Yatan Tolala Lu City Council Yadon Lu Minneapolis Tao Mo Ija or Ija Ji Chia Tao La Mo Hai Zha Hai De Yu Chi Ko Zha Gen Du Jiang Su Le Yat Zha Gen Ruo Xiu Gen Na Ga Nya Rong Nya Lu Minneapolis Ta Ka Kia Men Ji Tia Ta Men Ji Zha Dia Yao Hao Hao Lu Ya Chi. Sure, happy to. So internal work groups and key stakeholders have been exploring ways to develop an integrated community safety response that works for everyone. We just wrapped up phase 1 of the engagement process, and phases 2 and 3 will continue throughout this summer. In order to help kind of guide community members, the process is centered on 3 areas: prevention, a public health-oriented response to preventing violence, and this work is led by the Office of Violence Prevention and includes intervention programs and funding and capacity building
to work to help organizations with the shared goal of a violence-free community. The next one is alternatives to police response. The city is working to develop emergency response services that do not require the police. This work is being led by our Office of Performance and Innovation, and includes engaging community to analyze data for opportunities to test new ideas for alternatives to police response. So we have some 311 and 911 pilot programs planned for this year. And that work, really is just centering on how can we get the best person to respond. And then the third one is reforming law enforcement policies, protocols, and practices. So our goal is to have enforcement of the law in a way that eliminates bias and harm in police interactions with the community. This work includes national and local experts to help assess current policies and police standards and the procedures to improve their interactions with community. Bé môn đâu chính là sĩ còn tây là môn chia ba ô hậu lử là một tây đâu họ kỹ ô có một cái nhát sáng rồi cho làm mấy sản nhất là họ dây dò cậu dùng đó số lên số tếu bé nhục họ tại face y nhớ trong là họ kỹ họ là cho số lên số tếu cậu tây ok là một sĩ show nó để bé chạy nhỏ ba một cho face all thì face bé cho lúc sớm ở trên tôi sợ gì tôi nó do là một với họ có một bát thì cho hỗ trợ bị sinh nhá hỗ trợ cho nó bây giờ sexual bé họ đó ít họ nó chỉ họ prevention họ kể bát là một tí thái họ nói họ kể là một bát tí thái có chỉ số một nên ở công pay họ nói lúc không cần họ Office of Violence Prevention là một mua cho program là một bát chuột thế là một muốn như là một我就好了，那了把就讲好了，我个到如何骗了个只个到一路热热，只怎么给赔嘞好一好就好一做给了么就好给就都讲是对了么对路热到我后来了么贴到一好给了么对但是对么给根据那就是了对的家有只都讲都讲是可能那这路干和 Office of Performance and Innovation เราจังตั้งแต่เรามาก่อนแต่งจอรู้ใจจอเรามาใช้ชัวร์ได้ของเราใช้ first จอเรามาชัวร์ใช้有理解ถ้ามี人导注意理解咯贴到了这个就测试就都认识俾莫學俾依睇做依就 program 咯俾จังตั้งแต่ปีเรามา做呢項咯一個當時又là nhau là một sách chùa cho cái trai cuốn mày là một trong là cho tú chẳng sửa thì sách cho cậu ở đây trà thế ở đây trà cho đây trà mồ cái lúc học kia nó như là một chia cho tú chẳng sửa là một chế rất kỹ là một cái chỉ một cái kỹ ở chính ra nhưng nhớ ở nên trong mò nhớ thọ mua cái gì thì tao thì nó cho tú chẳng sự nhất hồi cho nên nhất hồi dây dò còn nói cho là một hai cho nhớ hồi cho dây dò thế nhớ cho thông lúc tới chờ nó là một sách sửa thế cho tú chẳng sự cho cái cho của mình nó sẽ dụ đi trả thế thì lòng cả tàu mà rong đùa là cho dây dò. Jen, you mentioned about 311 and 911. Before we dive into the Office of Violence Prevention's work, could you expand a little bit on alternative responses, specifically changes with 311 and 911 that we all should look out for? 我哋俾shi談啦，有談子咗，哋個lúc chơi我好lưu violence prevention 呢就好lưu用嚟講啦，個談咩件子，不但個談就俾依啲做依啦呢，幾個保得好，就幾把做好，你也不是係就俾依啲做依，我俾到學天主學冇嚟要當地壓力呀。Yeah, so we want to ensure that the city's response meets the needs of all residents. So the pilot programs this year we're creating to test offer specialized response to mental health crisis calls. This includes training call takers to assess mental health crisis calls. So we'll be placing mental health professionals in 911 in the department
and dispatching a civilian mental health response unit. The goal is to provide a better mental health outcomes for Black, Indigenous, and people of color communities and all of our residents. So if you have a mental health crisis in Minneapolis, you can continue to call 911 or the COPE mobile crisis team in Hennepin County. That number is 612-596-1223 for adults, or 612-348-2223, 2233 for children. In 2021, 2 mental health teams will be available 24/7, so every day, to handle crisis calls. This means police may not provide the primary response for a mental health crisis call. They still may respond to a mental health call if the teams are both on current calls or if there are weapons involved. Mental health crisis response may change next year in 2022. It's a pilot project, and our mental health pilot programs in 2021 will inform that next step for next year. Tao cơ biết rằng tất cả là một công ty làm cho là một cái lúc rõ một cái kỹ là mình chỉ tao cho làm mấy biết rằng cái kỹ tông cần ở sau nó biết rằng biết qua cái program là cho là một sản xuất sẽ sửa sẽ ở nhà nó yêu mua cho tất cả mua cho này là khu tour là một hai trăm sẽ kỹ bộ mình bị trong là cho cái nó cái nhớ trong là nhiều cái kỹ xã rồi lúc phước là trong lịch trả nó cái sẽ biết là gì biết rằng train cho nên là một gọi là cho là một giải cho thầu nên hữu tour cho nó cho nên hữu nó tour nó cái mỗi cho được tao khó chua ý department nó chỉ lấy mỗi sao cho là một cho khó cho nên ngày mà đi tới đâu khó là một hai chắc khó cái nó cái trong nó là yêu cho cái sao khó yêu nên đó lúc họ phe nó chỉ là một ô cái bên một khó cái là một bắt sát tao rồi khó cho nên tao đủ rồi là cho nên khai nhưng nói chỉ nó tích cho nó là lừa hay nên lừa năng lực tận đây nhớ cho họ cho dễ cho nó khó cái giờ tiền này mua phân cái tới mình cho cái xã cho dù cho cái nó cái nhớ rong là cái món lứa là xỉa lứa là mình bị chỉ rong đó nó cái chỉ hồ tao cho ý muốn rồi họ chỉ lý là hồ tao cope nhớ cho họ Hennepin County lúc sau tôi nhớ trâu chỉ chua trâu B nó nhớ trâu chẳng năng lâu nhớ trâu Hennepin County họ chỉ lý là hồ trâu B blau gì B cho chị mình nhớ anh nhớ cổ xa xong thế cho cả đó nhớ xong ốp hai nên gọi ý mua ốp họ team là nhiều là một bát chất được khỏi cái mental health được khỏi cái nó cái nhớ xong là nhiều rất cái xa lại mua nhớ cho nên gọi số một tao ý nó tao xa luôn nó nè chị họ nó sai tao hay chị cho tôi chẳng xử tới rồi là do chị tế do thủ tướng này hồ tôi mua tới mình cho khỏi cái mental health nó khỏi cái nhớ nó cái nhớ xong là cho nó nhiều rất cái xa rồi cho tôi chẳng xử tới rồi là chuyện tới là chuyện tôi do hay tiệt thầu cho nên hôn đó giờ là mua là nhắn đến đó ba chuyện này là không được giải tỏa cho cái là hồ sơ tôi là tôi theo họ chỉ lý là giờ để mua khổng xử lý đẹp họ để nó chỉ là rất nhiều tới tôi thì là những cho chuyện nhiều tôi họ thầu xong ốp hai này của ó nó chỉ họ cái là một tế cho họ mental health nó cái này giờ bây lúc program bây giờ bị cho xong ốp hai này của ý nó mà nó khi cho có chỗ tận đây有用力价。Jen, you talked about specialized response to mental health crisis call. What about changes in reporting? Các thảm gì cho hay cho cái và tế cho lâm bị sinh sự cho giờ thống mồm tấm bằng phò xì là hụt sao tung là hay only hay cho call reporting này là giờ thì họ và clear đó là clear đó nó chủ thiết tôi chẳng xử hay cho tấm bằng này còn đây bảo rộng chứ. Yeah, so the city is training non-police city staff to take theft and property damage reports and collect evidence.
For theft or property damage, you can report these online or call 311 or 911. When you call 911, you'll notice that they will now direct you to report online or to call 311. A civilian city employee will take reports from Minneapolis residents. They will not send a police officer to write the report, and it will still go to the police department. Lúc giờ chúng ta có mua training cho nên chỉ là tôi chính sự là我后来就好了giờ là我report here là扣就报套了就得空得都播了空了要空都杀到你啊要么都杀你个了有得空那这得都播了那阵户么就做俾一了做一头呢會做依呢，就呢有報道係嘅，然後就嚟有冇呢係 clear 個呢冇 report online，或者你嚟個呢會俾依冇依到7就呢我後來7嚟有到有咯冇收好 report 啦，就呢一度好亂做 Minneapolis，嚟有住晒都正式都收咗 report 啦。Jen, thank you. Jen, thank you so much for those very informative updates on this new program. I think that this is gonna help a lot, especially in cultural community where language is an issue and accessibility is also an issue. Let's talk more about your office, the work that you all do at the Office of Violence Prevention. What is some of the work you have been, up to until now? I mean, what are some of those specific work? 係就我將陣我個到每一路用啲嘅比較好就 program 和 pilot program 咯，就幾班咯，就 pilot program 咯，就是他專門係啲個路空間啦，個路潮我好路violence prevention 咧，就我落咗年我就好路咗去。Yeah, happy to. So we've been gathering input from the community on what community safety looks like through a variety of methods, including we offered a community safety survey in multiple languages from October to December. It's still open right now. People can still take that. We had over 9,500 respondents complete the survey. And we're currently analyzing that data. We conducted stakeholder interviews with neighborhood organizations, business associations, owners, renters, faith-based communities, cultural organizations, and others. And we've interviewed policymakers as well to hear what their constituents are saying, our hopes and ideas for reimagining the city's public safety efforts. And we started holding engagement sessions last November and have been working with the Neighborhood and Community Relations Department to host culturally specific community conversations. And we are working to continue to build and add programs that center community in the Office of Violence Prevention. Okay. Bây giờ ta là một sau nó là lúc rồi giờ là năm hai giờ để xem lúc giờ sáng để họ kỹ nhá sáng này người trong lịch trả tên nó chỉ là ít con chỉ là giờ là một hai giờ bây giờ một hai giờ có một kỹ nhá sáng nó chỉ giờ là xí ở bên họ lù là chỉ đi thầu lúc cầu liên tu là một trong đầu lúc có liên tu mới cho phá chỉ cho chua tụi nên tàu tây cho bây giờ survey tua là chỉ là bây giờ sai mỗi cho nó là cho là một sai xíu thế bây họ là một ít họ cái biết sản phẩm này cho nên nhất đầu chỗ dây dò nên cho cũng hậu cho la lụa hậu cho nên sáu trẻ nhá hậu rồi cho nhớ cho họ để cho chơi rồi thế thì cũng hậu là một cho lựa chọn thì bây giờ muốn cho cái thế bây họ là một sản phẩm cho nó chứa qua tới cái của mình nó còn là một nông cho để cho làm mấy sản cái chia sẻ thế là cái chủ gì là phải chia sẻ lúc rồi có cái một nhát sáng này là bỏ tao để ô đi trả thế bây giờ họ biết để cho cái là một công ty sẽ là ok là một trái nó lúc có ý định tu là một huấn luyện cho neighborhood thế community relation lúc department đó là một
cho là suy做luôn cho或者nên nhớ đầu lúc dây cho nó là một thả cho không ấy chứ sinh cho trở đi là hại nên từ thế biết họ cũng tệ là một program ở trên nhớ mua sai rồi cho họ trở nên nhớ họ dây cho nó nhớ cho họ lúc Office of Violence Prevention. Jen, I'm very grateful for the work that you guys are doing because I was personally involved. We have meetings in the Southeast Asian community, and one of those meetings was specifically with among elders and leaders as to what they like to do. And I heard a lot of positive things about people didn't feel like they could get involved in such high level planning for the city, but it makes people feel comfortable. I just want to let you know that people are sharing that really positive things about the work that we're doing on this whole public safety, reimagining what public safety in the city of Minneapolis look like. The Office of Violence Prevention has also launched a pilot program with community serving as violence interrupters. Can you tell us more about the work of the interrupters and what plans are for this year? Jen, 我做到考我做好了我那天我对着啊就被到莫去谈也好，被路被省我。比較被成個 Southeast Asian community 一路講不熟係做幾那個好紅一輪同人不是人做冇就叫可能我做的個體過程中的可能有一考我都學到有用些的學到到領導讀的開的過的來做些的來用些的那主顧上難的來說些來講係做個路條我好了 violence prevention 呢你得到BE 和 program 那麼把係做就 violence interrupters， 嗰個他們其實就好亂的，就 interrupter 呢，你容易嘢都用咯。Yeah, so last year we launched the Minneapolis Strategic Outreach Initiative. Minneapolis works through neighborhood-specific teams that provide services to specific parts of the city facing a pressing burden of community violence. Teams are responsible for proactive peacemaking and peacekeeping, violence interruption, and community engagement. The teams are made up of outreach workers who are credible messengers, meaning individuals from community who they themselves have experienced violence and or who are familiar with the impact of violence that it has on communities and who have strong relationships with young adults, neighborhood members, community leaders, and service providers. So our outreach workers use knowledge of their communities, their relationships, informal mediation, and non-physical conflict resolution and interruption to stop conflicts before they happen and as they are happening, seeking to really cool violence hotspots. They also work to mobilize community to reject violence through strategies like awareness building, community gathering, and peace walks. And they work directly with the community to address the barriers and reduce risk by providing resources and referrals to services like jobs, housing, and mental health support. The services also include work to heal communities after violence has occurred, to prevent retaliation and kind of break that cycle of violence. This year, we will be working with Cure Violence International in late winter and early spring to identify some of the lessons we learned from last year's pilot and provide additional training to the outreach partners to refine our strategies before this summer. Then BTB program for Minneapolis Strategic Outreach Initiative now. Minneapolis 我好了，就瑞咗每一個 team 一都好啦，冇設計啦，冇到底個一就好咗rồi就證明啦，冇xử理嘅我陪一就好瑞咗，就把 team 落嚟一就拿啲手啦，冇設就幾啦冇豬個到個我咁我幾一世誒啦要啦冇幾做錯到。有幾皮嘅廚師就好咗，就添咯，俾淨得檔次啊，俾摸就添咯一再，摸就呢啦，
bây giờ chỉ cho nên nhất là họ sẽ do ấy qua lại tụ khai này là tiếp theo trâu qua phải trâu rồi giờ lại báo cho tới cái hay là họ cho nên là trâu phải đi nó giờ dùng đi chạy còn lại theo thì mua cái cái sĩ trâu dùng đó bây giờ lụa thế cho nên nhất là họ bây nó dây dò cho thôi cho nhất họ dây dò thế cho giờ mua tới khoảng là một qua cho service là một bát sáu đô lại nó bây giờ outreach nơi qua hỗ trợ nó nhà nó lại nhưng sĩ là cái là bảo cho họ lúc dây dò sĩ là cái sĩ cho dùng đó nhà nó là một thiết kế đầu thế là một chuột chùa là một cái đây đánh mình nó mua chủ đạo vấn đề nữ chủ sĩ lấy ra thầu nữ chẳng chủ sĩ lấy ra là một thiết kế cái lần ba cái đây đánh mình nó nữa ban đầu cái tàu cho đánh mình cú nữa bây giờ我后轮到了这叫了么把thiết kế là một cái nâng bảo cho hay là cho chỉ nó dùng lịch trả lo cho nâng tôi sẽ sau cái họ lúc cho nó dùng lịch trả lo chỉ ta nên là sẽ bé họ theo họ chẳng có tiền họ luyện cho là một chế tế cái hay là mỗi lần chỉ bé họ cái tàu cho tới phải nói theo chỉ cho chủ sĩ tàu lo chỉ cái ba số là thôi theo họ cái để sao một钱họ luyện lo và cái nâng chế họ luyện lo chế và chế lo thì cái ba số đó là họ cái xã tàu dùng là họ mental health họ cái mang bệnh là dùng đó tới cái ba số tàu nó là họ mua là một hay cho họ cái là ba cái lúc gì dùng nó tất cả một tay mình đó thì nó tàu chủ sĩ đó là chứ họ tất cả dùng tàu là dùng đi ô đi chạy thế thì tất cả dùng tàu là thế là một ba cái tàu cái tay mình nó chỉ cho chủ sĩ thế là một cái sau một tay cái thì nó tất cả chủ sĩ đó là xong nó bây giờ ta tàu công ty và họ luyện cho Cure Violence International thầu lúa là trên tu nó giờ sau nó là một số chỗ lúa trên lông đồng giờ to là mình thiệt thế là cho phải cho để sẽ biết không biết tàu cỡ lò là biết họ pilot program nó là tàu là dùng dùng đi trả thế bây giờ đi trả tàu mùa thế thì nó thiệt tàu chú ý là một chỗ lúa trên sinh tàu sọ. Jen, follow-up questions. One of the listeners just texted me. They want to know that if your office is going to hire a Hmong person as an interrupter, because in North Minneapolis is where many Hmong family lives there, and they don't have a voice at all. They don't have someone who understands them that works on this. So just a follow-up question from one of the listener, if you could respond to that. Jen, moi tu nung sa tu na het kun nu hai tioli ka lu hong kan ne la ya lu chau ho lu ne po yo dia I tu mong vi dia lu no Minneapolis ni mong chi chong ye pe cái ti lang cha chi mo lu shuo dia chi mo tu lai chuo zo hai zai de mang yo chu shi. Yes, so we will be posting positions and opportunities for community members to apply. We acknowledge some of the gaps that we have with representation, in particular with the Hmong and Southeast Asian community. And there are plans to do additional outreach to ensure that everyone knows about these opportunities as soon as they're posted. Do cái biết chẳng ta tờ giờ mua cho hậu lửa nó mua cho bút post cho tờ bây giờ bảo hạt tiền giờ mua họ chỉ mua nâng bây giờ mua chỉ mua là một nhớ chữ sơ chế là một cho họ để bây giờ chẳng như là một hàng đời có mua ít tu là một sơ chế ordinary thì bây đầu tư bây mua học position nó cho tờ bây mà đi và cho hai tờ tao sẽ chịu sẽ họ dùng tao dùng đi trả. I think that follow-up questions meets pretty good next questions. Doctor, to the next question I was going to ask you, Council Member Cunningham has been spearheading and pushing so hard to get a Southeast Asian navigator into the city's city of Minneapolis. So he just met with the Hmong elders last week and update them about that. My question to you is the city's community navigator program is now transitioning from the Minneapolis Police Department to the Health Department under your Office of Violence Prevention. Can you tell us a little bit about the Navigator program?
老路努孩子还得不么忙我好路伢都好，你要一老路了么你要叫了么找的老路不努个那当地还得伢路中Minneapolis好 program or community navigator program，你同地伢好路都正是theo我好路都正是的是你要了么找到 Department of Health。เราหมดจะเขารู้เชื่อว่าเขาหรือ Office of Violence Prevention เลยก็ถามจริงๆใช้รู้ program navigated program นั่นนี่เขาจงจะ Yeah, it is exciting too. So the community navigators were the brainchild of Police Chief Arredondo, and they're intended to be a bridge between various cultural and topic-specific communities and the police department / the city. We understand that there is mistrust of government in some communities, and so having a trusted member from communities to be kind of that liaison is really beneficial both to the city, but also to the community. So also new for this year, as you mentioned, Councilmember Cunningham has been championing, but we will be hiring a position for a Southeast Asian community navigator. I know that Director Cotton, my boss, has been talking to HR, and we're hoping to get that position posted soon so we can start the process of doing those interviews. Cho community navigators nó do những cái bí lọ trong the police chief Arredondo law ấy do họ nói do họ pia do là một ô lý tu cho là một trong the bây giờ hay nên thế là một trong the để không phải chữ sinh là một chữ sĩ cho họ lấy rồi thế cho không cần cho tu chính sự bên trên bên tàu hay để nếu mà họ kể chiến tranh xe là trong the cho nó chữ nhớ tao hỏi cho chơi trò để bây giờ ôn tụi nên nó nữa tụi giờ làm một mua cái trận chiến cho ốc họ chỉ走路走的是天走路在走的，他去打领导就想车龙被摸了么就想拿，bây giờ trận nhật đã tụi post ít họ hỗ lực là một chế tụi Southeast Asian Community Navigator chỉ nhớ sai rồi một là tận đây nó hay chắc hơn đó bây giờ bảo được tụ Cunningham nó nói rằng một số cái là một hay chắc họ theo cú số cái là một chắc hơn nó của tụ director Khan là nói rằng chỉ đã tới thì composition nó là một chỗ thì Jen, thank you so much. I think that what we hear from you about the navigator position, about the interrupter, getting someone from the community so that the community has a voice. These are very positive information for the Southeast Asian community who have been mostly underserved and underrepresented in the voice in the voice at City Hall and in the city so forth, because our community tends to be very humble and laid back and not being too much confrontational, you know. So thank you so much. Do you have any final thoughts on any program highlights that we, the community, should look for this year? 我就觉得个叫路个都可以谈，这叫我给把天去打领导还做的 community navigator 到一度Southeast Asian 那天还在一度 interrupt 那个一叫路上行到比如没被成被到那天到包括的你有么就说个有被证明我 Southeast Asian 么说你了好 city hall 天我领导one day 我估计做个么个把么路呀路贴到那没被成天个地方假设的还做叫 program 了要叫给把我政府也相当係俾到說貼俾下實包你就俾條當貼到龍嘅巴到俾上。Yeah, so we will be continuing to build out our hospital-based intervention model. Abbott Northwestern Hospital is in conversations with our team now about bringing that program there. There will also be funding opportunities for community-led strategies around violence prevention. And that's for groups and individuals can apply for that funding to support them. We will be sharing information on how to apply for that funding in early spring. Those are just a couple things I think that are coming up. Bây giờ chờ tới tàu công ty, cho huấn luyện cho trả hồng mộ, là một cái tàu cho intervention mà rồi nhất là tàu,但是呢
I bet no question. Lúc họ muốn tới chúng ta tận cho bé sĩ做路了嘛，他做下点个bé，那么我一考中领导nhất到了天，有么业绩，那么就叫日在对给了，来都给业了么把做了对了一般一还能了一般能了要，แต่rồi lúc cái họ对，了么头到业了么把车到了天嘛连天冬季呢头lúc在 spring。Jen, before I let you go, one last question. How can we, the Hmong community, with limited English, with limited access to technology, how can we stay engaged and get engaged and be engaged with your office in the work in the city? I thought the Beijing Hong Shada Beigu Lula Kuchim Zao more technology 了，more computer 了，么是，比如我哋入邊聽你講地鐵，聽你包裝就好了話，呢期人老論中天的個路空才我好了。Sure. So, we'll continue to share the information, with you, Michael, and other outlets to get that out. But also, we'll be having more engagement sessions with community. We will have kind of an informational meeting that will be coming up. We're rescheduling one that was set for tonight due to some technology issues with providing the translation. We want to make sure that we're reaching everyone and making it accessible for as many people as possible. So we will be sure to update you when that gets rescheduled. And we've got our information on the Office of Violence Prevention Facebook page and on the city's website. Be sure to follow us so that you can stay in the loop. And you can also visit the community safety website that's on the city's website by searching community safety. We've got a meeting in a box toolkit there. That is intended for people to have their own conversations about safety, and then they can provide that feedback directly to us. And the survey is still live, so I wanted to mention that. And please feel free to share that. We're going to do a second round of analysis from the survey results, so there's still time to take that survey. And then we will also be featuring some learning lab opportunities just to give folks more information and be bringing in national experts on key safety areas to provide information to community. Lina biết mà lý công tệ khiếu khi nó tôn gì nó có mấy có thiên chỉ ta lên đó biết chọn mua cái sĩ công tệ xử lý họ mỹ định biết chọn ba đô thủ sĩ biết chọn mua tiền nó thế biết mấy họ cái sao là chọn chủ sĩ tàu đồ nút nó thọ trong một cái phần đó biết tàu trong món dùa mà lý tiền dùa vì hay là chọn mua thành nào chỉ tấm mình chỉ biết sao một chỗ tàu nó chống bỏ đi chống biết chùa lại bây giờ mua mà cho họ biết lúc không cần Office of Violence Prevention Facebook page thế nhất trong lúc rõ Minneapolis họ website để làm cho bé nhất họ Facebook thế lý bảo cho để sẽ đó chỉ tàu chủ sĩ là sẽ đó họ Facebook là một bỏ tàu cho Minneapolis Office of Violence Prevention thế này một họ lúc community safety website Minneapolis mn.gov/Minneapolis/community safety. Nên một download họ俾mỗi họ cái sĩ thả nhất họ nói như họ qua đâu cho nên cái một họ là một sĩ thả sĩ nào chuyện gì là thả cho nó qua là cái xã la nhất họ chỉ đây không là sĩ hay họ là mất xa tua tộc bé thế nên là mình sẽ tàu mấy họ link nhất họ là một cho nó biết họ survey nó là bây giờ những họ sẽ sửa cái họ thì nó so nên chẳng mua sĩ hậu là một họ survey nó thì bây giờ ta tỏ họ mua cho online họ ít lúc họ learning lab nó là một cho nên ấy chân chơi bảo cho cái của phe thế cho cái là bị chuột bắt đi thay cái của phe nó theo lời cho cái nhà sinh
Thank you so much to Jen White, Office of Violence Prevention, City of Minneapolis Health Department, and also to Pam Lee, our interpreter for today. Greatly appreciate the information you have. Take care, stay safe, enjoy the sun. See you later. Thank you. 我找到八天，我找到Jen个，我那多着说活脚呢。知道领导当地呢，不要他们知道呢，叫我呢我自己必须我需要处理搞的那提示结果，我一叫路贴到呢还早，但我被路上面的说大天路中面呢，plus 都感冒 COVID 个脚那贴到呢还跌，叫我 number 了呀，叫那我做的感冒呢。จะชัวรู้วิ่งนะจะหนึ่งกี่มิจีละนะกี่มิจีแต่สิก็นี่ต้องหาเดียจะช่วยว่าเลยตัวมุกัวแล้วกูจะรู้เที่ยกูจีม้วนดาวรู้เลยเที่ยหายใจนู่นนอซึ่งมัวจั่วปัวที่ชานู cases แล้วยอดที่จั่วปัวที่ชาเล่งกี่ตัวการมอหนอเพราะจะโดนเล่งจังเดียวยาลุ่นจงมันเนี่ยไปป้อเดียตัว number หนึ่งตีละที่สิเป็นป้อเดียตัวการมอหนอนี่จริงล่อแห่งจะเฉลยรู้ตัวlong mua thế long hoàn chữ ít xe tại sao chẳng hạn thì con long tàu on lúc mà chừng ba tộc cha lại thiên nè khi lên đó này cháu nhiều gì hay cho tụi cam món nó ní chừng vậy tụi cam món lo hẹn xa nút thôi lo là xưa nhau họ biết lúc sinh mình số tàn nó ní một chi phá xa bùa bây giờ new cases là giờ cho tên nên của sĩ kỳ mò bây bùa gì lên giờ cho nhau được đúng trong Minneapolis còn đây là 1.0% là 1.0 phần buồn gìคนนึงใจตัวจะนั่งว่าชีว่าจบตัวการมอนนั่นแหละเที่ยวลินแต่เราได้ยันย่อเขาลุ่นจงมันเนี่ยเป็นเสียอีฝังปัวที่ชีย่อลุ่นสังมันสตาร์เลย1.0ฝังปัวที่ชิตาลินแต่เที่ยวในป้อให้เดี๋ยวลุยทอลตาเราเนาะเลยซื้อหนึ่งว่ามัวG.G ฝังปัวจะนั่งจงมอนะตัวกีตัวการมอนนี่ไปจะนั่งเอเชียมาจะนั่งตัวได้เลยเคยเรียนแต่ตรงนี้ก็เนี่ยป้อเดี๋ยวไปจะนั่งเลยยิ่งเจ้าหรือจะนั่งเลยยิ่งเจ้าชัวหอนั่งยิ่งเจ้าตัวการมองเราตาลีนะไอ้ก็เสด็จชัวสีชอบเลยชีฝังปวนเดี๋ยวจะนั่งเอเชียนอะไรอย่างไปจะนั่งว่าแต่ด้านเราว่าจมูกหงหมออะไรอย่างมูคอมมอวิตัวการมองนะนี่ไปเรียชีฝังปัวเดี๋ยวนะหาจะได้จะยังเปล่าฝังปัวซื้อนะที่ทัศน์ไปเรียชีฝังปัวจะได้ยังปลอฝังปัวฮะโดยจะจะว่านี่เจ้าชาละที่เรื่องก็เสด็จป้อเดียตัวการมองนั่นนี่ยังรอรู้สึกก็เสด็จชีวสีชอบเปล่าเลยไอ้จีช่องว่าอย่างที่ก็มั่วจีเจอเลยจะอยู่จุดนี้เขาฟังเจอย่างที่ก็สาธิตก็มองแล้วก็จะต้องกลัวที่จีช่องมั่วแต่เนี่ยชิงพลาดชิงเปิดที่จีกีตัวการมองนั่นแต่ยังว่าจะเราก็จะต้องตัดสินนะจะอยู่จุดต้องลงจีมั่วนะลงจีมั่วบอกหันจะหันจุดที่สี่ก็มั่วจุดช่วยกันหล่อที่เนี่ยก็เด่นเรื่องนั้นตัว还在那个好多新闻的时候，那 Governor Tim Watts 来都就讲 Tim Watts 那边到莫给了莫走个把地台都干么个做那边个你去做几下拍下拍到出来，就还里xử理就烂路我们把贴条有种毛囊呢，来就不那批在到节能高的那路条烂路。chỉ cho phần của capacity là ví dụ hay thì do các lúc chơi đến thì tao ít bộ lăng nên chỉ là chụp có khi đầu chỉ cho lăng xứ nữa nè và do trời hay thì tao nhưng thì tao chỉ bộ lăng là chụp có là họ chụp có khi lý cho ở bộ chỉ cho ấy ít ra là theo là chỉ cho phần của là chụp chống chụp là thực sự họ chơi chống chụp là gì giờ ít bộ chỉ cho xứ khi lên đó đây cho này 我自己个是的包的那叫烂路啊也得干么那个trongตัว差个好只叫 percent capacity 我ก็จะนั่งใจผู้ก็ใช้chỉใช้ผู้ที่ยังไม่เก่งนี่ก็จะจบแต่มาก็จะจบแต่มันตอนนั้นด่ารุ่นจังหวัดชิปเอาได้ไอ้กันในเชิงหัวเสียขนาดย่อกับมัวเจ้าด่านไหนแต่เนี่ยนะด่านเนี่ยเดี๋ยวเขาย่อเจหรือเรื่องตัวนี้เจ้าด่านนะเทียนตัวนี้ที่เกี่ยนเขาหมุนนอต่อตลาดเที่ยวหมุนนอต่อล้านเที่ยวหมุนเขาบ่อยแต่ก็จะต่อ reserve แล้วก็จะต่อตั้งใจวันเตยจะช่วยรู้เชิงละหลวงให้จอมวัน有时候有么那然后搞起来乱来有主持不够批查高等程度他高等程度是可以足够了那这么不那的好了那天领导中呢一个那时候天里包的我个每路来乱也好路上面也不是谁跑了也好的是在家上面的就可以主持他不个就能了ที่ชิตาปูลิจิตาเลนดาให้จะไปจะบ่อจะเชื่อชีเลยจิปูจะนั่งมือเราตรงสรุปบ่อนะเที่ยลินดาตัวเองเนี่ยตัวรุ่นจงมิเนียเปล่าอุตสาหที่เนี่ยเขารู้ต้องเซ็นพอลนี่อีอย่างนี้
cho capacity là giờ là u này trong thiên hình chơi cho họ là chọn gym cái mùa xì hắn cần sử dụng là giờ có chỉ nó cá nhớ rồng là gì là chụp u năng够气氛过是来去不差一波去叫烂因为叫目前天模式到了那时候到long trình mua的事了你long trình mua thì cái chủ nhỏ có đến được lăng được tu lý cho phi了天了来去不个更加热差很难了好像人上到容跳过事了容就去不差能够气氛过那天领导中内叫你我今天叫落实到我你热到上到因为个热么到 bowling 咯么到 movie 么晒 movie 咯么到 museum 咯来就跳那来就不批能够气氛过capacity 到做在做个批那那只不差一步只叫来但是个就 long 这么的 long 环去的是我哋不大不对谈了搞当中都也只不过我路桥拉乱了我让我摸到是能到了还早给的好桥我冲我搞了真的来有点内有么让我闹了的内有主我这里做在点来说不ở chế nên ở khu khu là chỉ cha cầu lăng tôi nhau ok hậu lúc chế sự mà đó họ giờ nhớ sang đầu rồng chỉ bút cha bé khu khu là giờ cầu chỉ lăng bé chế năng nè bây giờ thì nếu mua bé chế năng tôi cũng ok sự chỉ bút cha bé chế năng nó là sao chạy cho nên là cái sau đó thì bao đó thì bé cái tin năng trả sau đó bé tôi trong tôi gọi thì bé cái trong cho cái tin năng trả sau đó tôi chỉ trong việc họ nói cái họ bé tôi hiểu sự chấp là họ hay cho lấy và cái kiến thức tầng tua là ý dạng của lý cả này chủ của trời lý cho dài của tầng chế trong đó nó chỉ hay cho thì các chủ tập sửa xí lý gia tí thái lý gia lời thì lý bù có lúc phiền nào là giờ thì lúc tầng tua này của trời lý cho dài của nó chỉ tập tầng chế mà giờ thì này chỉ bao này hồ sơ tông tông cụ thể của mà một kia cho nên còn to thiên giải thiên họ muốn này thì to kia rồi thì governor không cần là giờ thì chủ tụ chính trong là giờ thì chủ sang là không cần其他领导贴一号整正行中呢，叫我主持贴比较能我受这样贴叫主持啊的，有时候呢 Governor Watts 你到某时候本子就只不走只不的主持叫能受这样的个到，呢只不个只不个人叫了到位的，有时呢有时就有时做得干嘛呢？有的了，你这里。muốn hìnhจากแต่ก็รู้ใจก็ชิบุญเนี่ยวิเลยชิมันเนี่ยที่ก็วิเดียนป้องเขาหรือเลยเดียนจะลองในตัวการมอหน่อยนี่ที่ป้องเขาหรือเนี่ยจะขอเนี่ยขออยู่ชิบุก็วันนี้จัดใจจื้อชิบุก็วัวนั่นแหละที่เรื่องแต่ตรงนี้จนวันนี้ว่าจีเที่ยวว่าพงยูเที่ยวจะเราไปสิ่งทั่วในส่วนตัวใจตัวเนี่ยได้แล้วเนี่ยเรียนเนี่ยรู้ตรงมินนิอาโพลิสแต่บ่อีเจ้าเราให้จังตัว governor นะเจ้เราอยากเขาส่ง state นะเจ้าเนี่ยให้จุดโตอยู่ชัวร์ไปทั่วในส่วนตัวเนี่ยรู้สิ่งมินนิสตาทำนั่นที่สิ是到领导以后还得搞起末年把体到地方的chế关于末年的点了，那今年到海那边看的，那末年了么把个体地方的chế那都是当到要招一背顺背一招顺招一背顺背一招顺，你末的 application 都搞就到装到真的套，那么需要的个 qualify 了，要的个招在这年到这年了，叫我们把个体地方的chế，但是要的个一末年了，个就说到体地方的chế，个这里有去体知道了，那招在还里呢。是到领导除我们去他开到那些招在呢好隆重Minneapolis的，用来整样到理论中天。mà整nhiều có chủ long luôn bao khoản giao theo khoản chỉ bú có chỉ mua này giờ thì có chỉ mua cái gà thì kia thì cứ để ta la lâu chỉ để lại chỉ bú con gà nữa nè cho khoản này cho chạy những đồ luôn trong mình nhập sao họ đó là một tí thái cái sẽ chỉ cho kỳ đồ cam bò khẩu vị của chua làm đóนี่ที่อีป้าเดี๋ยวแต่ชิโน่แต่มาอีเสียป้าอีเสียจีป้าเดี๋ยวมีมัว orbital variance ละอย่างเดียว orbital กามอวันหนึ่ง mutate หนึ่งเรามีการเดียว mutate ละอย่างเดียวหนึ่งเป่านะหนึ่งเปล่งละลุมล้อเราตัวท้ายเดี๋ยวหนึ่งเปล่งกายเตานะหนึ่งหลงเตาเจตัวกามอนะหนึ่งหลงจะหนึ่งมาวัวตัวกามอโควิดกูจัวแล้วก็นะเดี๋ยวแต่ชิโน่ตรงนี้เราจะเปย์จุดเตาลงจริงมัวเปย์จุดเตาbỏ hay thì cho cái long trên mua hoàn cho hoàn chịu lúc xưa có tờ sản lượng rộng lớn đó cho nên cái bao là đi chỉnh chỉnh bộ đi giả khó nói là một tí thái có sự chỉ cho mò từ cam mò nó cho kỳ gặp bác gặp phải nữa nè cho chơi mua cho là một ba qua sẽ từ mò từ cam mò nó là chính mua nó tàu khi lên đó này giờ thì chỉ bao nó là hú là tàu những chỉ mà khi đó này để ở bên họ chơi xử lý
cũng khi cái đó này thì xử lý nhá họ lúc sáng Minnesota này bị mua cho thì cái chỉ mua cho ôn cho rồi cho một có một điều ôn cho rồi lại mà mua ít thứ ba cho là lần cái cho ôn cho một qua sẽ có một mò lại những qua tàu liền thôi nhớ tàu Minneapolis Convention Center ya base sun cho cái all avenue sau nhớ hông nữa thầu cho tăng sinh ra một cái下等程度no Wednesday á thầu cho tăng sinh ra một cái下等程度no Wednesday có tăng sinh ra một cái bao tăng ta số thầu no weekendวันเสาร์วันที่nhớ rồi hậu Minneapolis Convention Center họ nhớ rồi Minneapolis St. Paul International Airport Terminal E này bao base sun cho cái Glomac Drive nè mình nhớ rồi level on and blue ram level on blue ram thầu下等升装的下等程度就错努力了过个哩呢要个这里 walk in 上到比赛的个去等需个这里50来引导就是要这个考上差不多个有护士动物等需要问题然后要这个去做护士动了就节将保护士动保乱记的护士动把都个这里没得到chỉ là lên đó lúc trong Minneapolis cũng mua free nữa cho saliva testing này vậy bút đầu chỉ có thể chỉ nhẹ lên một qua sẽ có một mua tụi cá mốc của cho này chỉ có cho nhau nên nhớ được Columbia Manor Golf Course thế nên nhớ được Minneapolis Public School Davis Center thế nên nhớ được how Minnesota Chippewa Tribe Building nhớ là basin gì cho cái Franklin Avenue nhớ được đó lúc trong Minneapolis tụi bé tăng ta số một giờ下定程度 Tuesday 呢，这里呢，那样的问题个招呢 ，Phillips Whitley's Community Center 了，来公务员的航天，到 Native American Community Clinic 或128 East Franklin Avenue 了，公务员到天，这里呢，那 Southside Community Health Services 了，公务员呢也被2这给East 8G Street， 就路here 那些你陌生的那天去他领导。họ cơ nó cũng tham gì thì giờ thì có lúc chơi cái mua cái lúc là lúa là giờ có mấy lúc còn họ thảo lúc chi phí tỷ nên có xa một sau lúc trâu thì tỷ gì này mua cái bộ trong việc thì làm việc sang chỉ giàu xe trong nó chứ mua xí ở bắt thôn đọc họ họ nó xí tao tan tự trả nó chứ liệu nói có lúc chờ là lúa là giờ lúc còn họ trong bộ chua là gì mình mua cho Small Business Administration mình mua Small Business Fund này ok business nhiệt chế là một ba cho lòng là Small Business Administration lòng là một ba rồi này nên thu từ sau tông nhà trâu trâu xả bê upload cho chua trâu trâu xả bê upload cho chua ấy mua là ba rồi này thì này một thọ cho nhiên nó lò lý giá lò ba rồi này giờ trên đó một giải cho nhiên nó nè khi lên đó này cái này cho nhiều vật gì này nhớ tao vào tao chế cho tôi lùa là ý lý lúc chạy nhau nó bây giờ lùa giờ cho我被有到呀，这个学习啊，有我年我子有零浪，他有鸟，他有钱，他有出路来，他係從等合拍合平，有其他的有一度路嚟，就有這裡去弄這麼天冇落來，冇落幾度有錢呢？這個就路那個都睇到呢，少個就那個地方查就要到路上面呢，不是天里路上，他個小人去見他講讓出錯路里。thì thật thơ nút Thursday nữa cho lúc thì ta ở tỉnh ta số một số bên tỉnh ta số cũng một program WIXK ý chí cho sự trong lúc trong Minneapolis tôi mua cho lu hai tờ họ lúc trong Minneapolis là u độc làm việc sự ra thọ cái sự đơn chỉ kiến nó có nhớ rộng xin chỉ đồ Shame